Nóc nhà review xin chào các bạn. Hôm nay mình mang đến với các bạn bộ phim Trò chơi con mực. Bộ phim mang đến sự kích thích kịch tính và cảm xúc được đẩy lên tới mức cao trào. Bộ phim này đã làm mình thức trắng cả đêm để review cho các bạn xem bằng được. Mong mọi người dành ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ cho kênh ngày càng phát triển hơn. Còn bây giờ chúng ta bắt đầu vào xem phim thôi nào. Nam chính Ji-hoon là một kẻ thất nghiệp nghèo đói, hơn nữa lại vay tiền của xã hội đen để mua iPhone 14 Pro Max màu mắm tôm. Tới kỳ hạn không có tiền trả, đại ca mang người đến ép ký giấy bán thận, nếu 1 tháng sau không trả, anh xin một quả nháy cưng. Quá beta, vợ anh đã ly dị và lấy chồng khác, có thể nói cuộc sống của anh rất chán đời, đến việc bắt cái tàu đi lượn mà cũng bị lỡ chuyến. Đúng lúc này người đàn ông đẹp trai nhất trái đất này xuất hiện, hắn gạ ngẫm những người như anh chơi trò đập giấy. Mỗi lần thắng thì anh được vài tỏi, còn nếu thua thì chỉ bị tát một cái, có thể nói người nghèo nào cũng tham gia. Phần thưởng thì lớn, màn hình phạt lại quá nhẹ. Phát đầu tiên đập súng, kết quả trả ra rì, đến lượt anh chàng đẹp trai quả nhiên đã đập nổi được lên. Này thì chim non mà còn đòi ra gió. Nam chính bắt đầu cay ráy lắm rồi, nhưng mà càng chơi lại càng thua đập. Chắc hẳn là người đàn ông này có bí quyết gì đó mà đập phát nào cũng ăn, khiến nam chính bị ăn đánh cho tơi tả, nhưng chả nhẽ cứ thua mãi hay sao? Khổ luyện mãi cũng phải thành cơm chứ. Muốn đánh để trả thù lắm nhưng nhận vài tỏi vẫn hơn. Hắn bắt đầu gạ kèo nam chính kiếm tiền nhiều. Hơn nữa, nam chính từ chối ngay vì sợ bị lừa đảo. Không ngờ rằng hắn đọc đúng hết tất cả người thân họ hàng, còn biết rằng anh đang vay nặng lãi để mua iPhone 14 Pro Max màu tím mắm tôm. Muốn tham gia thì cứ gọi cho tôi. Đúng là đang cơn khát nước lại gặp anh đái đường. Về nhà vui mừng hớn hở đưa tiền cho mẹ. Không ngờ bà mẹ báo tin cực sốc, sang năm con gái anh sẽ theo bố dượng sang Mỹ sống luôn. Nhưng chỉ cần nam chính có tiền thì sẽ giành được quyền nuôi con gái ở lại. Bà mẹ nói với con trai đừng để cháu bà đi xa quá. Đúng là tình thế bức bách quá rồi. Nam chính quyết định gọi người đàn ông để tham gia trò chơi con mực. Không ngờ rằng vừa lên xe đã bị xịt bùa bả, đến khi tỉnh lại thấy hàng trăm người giống mình. Vậy là anh đã chính thức tham gia trò chơi sinh tử, mà quy mô của nó rất vĩ mô và lớn, chưa bao giờ hoành tráng thế này. Ông già này mang số áo đầu tiên, còn nam tính mang số hiệu. Cuối cùng, quản lý trò chơi là những kẻ mặc áo đỏ. Tổng cộng sẽ có 6 vòng chơi trong vài ngày tới. Hóa ra ở đây mọi người đều có điểm chung. Họ đều có một khát khao là sở hữu một M14 Pro Max màu mắm tôm. Nếu ai thắng giải cũng sẽ trở thành tỷ phú luôn. Mà luật chơi là gì thì khi nào chơi mới công bố. Ai không chơi thì giờ có thể lấy dép đi về. Mọi người nghĩ đơn giản nên đều tiến lên ký giấy cam kết, mà không biết rằng thảm họa kinh hoàng đang chờ đón phía sau. Ký giấy xong lập tức trò chơi được bắt đầu. Kẻ bí ẩn bắt đầu kích hoạt. 456 người bước ra một phòng. Chơi cực to. Luật chơi vòng này rất là đơn giản. Khi có hiệu lệnh sẽ di chuyển lên, và khi búp bê quay lại thì không. Ai cử động sẽ bị loại ngay. Trong vòng 5 phút phải về được đích. Lần đầu tiên bắt đầu diễn ra, nhưng vì chạy quá nhanh mà thanh niên vẫn còn cử động. Kết quả một tiếng súng vang lên, mọi người bắt đầu lo âu không hiểu bị loại là như nào nữa. Tiếp theo là luật chơi thứ hai. Thanh niên kia bắt đầu nôn ra máu khiến bạn này hoảng sợ không giữ được mình. Khi bỏ chạy sẽ bị súng bắn chết. Sau lần này cả đoàn người mới dùng mình. Giờ mới biết chúng giết người thì đã quá muộn. Càng hoảng loạn lại càng bỏ chạy nhiều hơn. Những nòng súng cứ thế thò ra bắn, hàng trăm người bị giết một cách hết sức dã man. Tốc độ tàn sát nó ở cái tầm diệt chủng, mức kinh dị lớn chưa từng có. Kẻ bí ẩn bên trong thản nhiên uống nước. Luật chơi lại được nhắc thêm một lần. Thua cuộc ở đây có nghĩa là mất mạng, nhưng không ngờ lại có ông cụ này hớn hở chơi đùa. Hóa ra ông đã ung thư thì đằng nào cũng vậy, mỗi lượt chơi lại thêm một người ra đi. Ở trong này không có nhân từ hay là phản kháng, mà thời gian cứ thế trôi qua. Còn mạng người cũng lần lượt bỏ lại. Cô gái rất thông minh cứ đằng sau mà đi. Vậy thì cảm biến sẽ không quét được, nhưng người đi trước nam chính cũng bị hà rồi. Còn kẻ khác cứ bám chân anh lại kêu cứu. Nhưng hoàn cảnh này anh cũng chẳng làm được gì, bởi thời gian chỉ còn hơn 1 phút. Những con người khốn khổ tham gia trò chơi đổi mạng sống để mua vui cho kẻ nào đó. Ông cụ già và nhiều người đã về tới đích, trong khi nam chính vẫn kẹt lại phía sau. May rằng khi ngã có anh chàng Ấn Độ kịp thời đỡ lại, và họ cũng là người cuối cùng về đích. Hiển nhiên những người còn sót lại cũng bị bắn bỏ không thương tiếc gì. Tập 2 bắt đầu với việc hỏa thiêu những con người đã chết ở tập 1, nhưng ai còn cựa quậy sống sót cũng lập tức bị thiêu sống luôn. Tập 2 ngày mang tên địa ngục. Sau vòng 1 chỉ còn sống được 201 người. Bà cô này sợ hãi quỳ xin dừng trò chơi lại, bởi cô còn có con thơ và mẹ già ở nhà. Ai ở đây cũng đều có người thân đang chờ đợi nên rất nhiều người cũng quỳ xuống xin. Nếu các người muốn thì có thể bỏ phiếu dừng lại, nhưng trước tiên hãy nhìn phần thưởng rồi xem quả cầu may mắn bắt đầu rơi tiền xuống. Sau vòng 1 đã có 255 người bị loại, mà mỗi người trị giá 100 triệu won. Vậy trong đó đã có hơn 25 tỷ. Nếu dừng lại thì mỗi gia đình người chết sẽ được nhận 100 triệu. Tổng giải thưởng cho cả 6 vòng đã là hơn 45 tỷ won. Ai muốn tiếp tục ấn nút màu xanh, còn ai muốn dừng lại hãy ấn màu đỏ. Thứ tự bỏ phiếu sẽ từ cao đến thấp. Nam chính giờ chỉ muốn gặp con nên muốn về nhà, nhưng người khác nhìn thấy tiền thì lại nghĩ khác. Đôi khi lòng tham lớn hơn cả mạng sống của mình. Nó phản ánh đúng thực tế xã hội, nhưng cũng nhiều người vì tiền mà sẵn sàng liều chết, từ đó nảy sinh ra mâu thuẫn. Những người muốn tiếp tục rằng về nhà mà không có tiền thì sống hơn gì là chết. Nhưng mày chết thì chết cụ, mày đi lôi tao vào làm gì? Cuộc bỏ phiếu nhanh chóng đi đến hồi kết, hai bên bằng nhau thì còn một cụ già bị ung thư tiến đến. Nam chính nhìn thấy vậy cũng biết kết quả rồi, không ngờ rằng cụ vẫn muốn 100 người kia sống nên chấp nhận sẽ dừng cuộc chơi. Nhưng đám người kia vẫn nhất quyết muốn bán mạng tiếp. Người quản trò đành thông báo sẽ tiếp tục trò chơi bất cứ khi nào nếu số người muốn thôi lớn hơn số còn lại. Rồi
Rồi chúng ném nam chính và cô gái ở giữa đường. Nam chính lập tức đến báo công an nhưng tên cảnh sát không đời nào tin lại có chuyện như thế. Làm gì có chuyện giết một lúc tới 255 người, hơn nữa nam chính lại không đưa ra được bằng chứng. Họ nghĩ anh bị ảo ma Canada, chắc do xem phim của Ấn Độ quá 120 phút. Gọi điện theo danh thiếp lại là một cô gái làng chơi, sau đó thuê bao cũng không liên lạc được. Những người khác đến báo án cũng nhận bị đuổi về. Nam chính về nhà lại chẳng thấy mẹ đâu. Hóa ra bà bị tiểu đường quá nặng phải nằm viện. Nếu không chữa thì sắp tới sẽ phải cắt chân nhưng không có tiền nên phải xuất viện. Anh muốn sống nhưng hoàn cảnh nó ép sắp chết anh rồi. Ở cảnh khác, nhiều chủ trọ báo có người mất tích. Thanh tra Junho vào tới nơi nhận ra họ đều có một danh thiếp giống nhau. Ở phía khác, thanh niên Ấn Độ đến đòi tiền lương để về quê. Ông chủ đã nợ anh tới 6 tháng lương rồi. Vì cô gái cũng cần tới 40 triệu won để môi giới đưa được mẹ cô về từ Triều Tiên. Anh giám đốc cũng rất là khốn khó, bị cảnh sát tìm đến nhà theo lệnh ngân hàng. Thật sự sống và chạy nợ cũng khổ muốn chết. Đang lúc muốn tự tử thì tổ chức bí mật kia lại gửi thiệp mời. Phía khác, thanh tra Junho cũng tìm được địa chỉ của Rihun nhưng nam chính quá chán đời nên không khai báo gì hết. Anh vào nhà lại lấy được tấm thiệp khác ở đây. Thế là mau ra đường chờ người đến đón chơi tiếp. Trùng hợp hay nhiều người khác cũng vậy, họ nghĩ rằng có lẽ là dòng đời xô đẩy. Thanh tra Junho cũng theo dõi phía sau, còn cô gái kia bị bịt mũi nên giờ tỉnh lại là hết tập 2. Ở tập 3, một mình thanh tra Junho theo dấu đến một cảng Morin. Anh nhanh chân bám vào gầm một chiếc xe lên tàu rời bến. Phía bên này chúng cũng bắt đầu kiểm người theo chip gắn. Thanh tra Junho không biết gì cũng trèo lên xe giả vờ. Quả nhiên quét không ra thông tin gì cả, anh mau chóng khóa cổ làm ngất tên này rồi cũng mặc đồng phục của hắn, ném xác hắn xuống dưới biển sâu. Cũng may là nhóm kia không ai phát hiện. Tiếp tục vận chuyển tất cả mọi người vào. Số người chơi lần này chỉ còn 187, số tiền vì thế cũng tăng theo lớn hơn. Phía thanh tra Junho lúc này cũng về tới phòng của mình nhưng trong phòng lại có camera. Phía bà cô tranh thủ lúc đi vệ sinh moi ra từ bím một hộp tròn nhỏ, thì ra thèm thuốc vãi cả đái ra rồi. Sáng hôm sau bắt đầu vòng chơi thứ 2. Thanh tra Junho cũng theo cả đoàn di chuyển nhóm người được dẫn tới một phòng rất to. Mỗi người phải chọn một trong 4 bức hình phía trước mặt anh. Bạn của nam chính nhớ lại trò chơi hồi nhỏ nhưng lại giấu không nói cho nam chính biết nó là trò gì. Còn nói rằng 4 người chúng ta không nên chọn giống nhau. Thế là nam chính chọn bừa cái ô. Cậu bạn nghe thấy hết hồn nhưng cũng mặc kệ, chết một người cũng mất được một đối thủ. Thôi chọn xong thì chúng cũng công bố luật lệ. Mỗi người lúc này nhận được một hộp đồ chơi, nhiệm vụ của họ là dùng cây kim thách kẹo. Xem hình của nam chính là khó nhất rồi. Tổng thời gian chỉ có 10 phút, vỡ hình bên trong là mất mạng luôn. Chưa bao giờ chơi trò trẻ con mà lại toát mồ hôi đến vậy. Chắc hẳn thằng bí ẩn bị cuồng trò con nít, mỗi tội hắn lại thích giết người. Một kẻ vô tình làm vỡ hình vẽ, kết cục thế nào ai cũng biết được. Rồi sau đó rất nhiều người cũng phải bỏ mạng. Cứ nghĩ game dễ mà lại khó đến không ngờ. Mỗi tiếng súng vang lên lại khiến con tim thon thóp. Bà cô có giấu theo bật lửa nên cũng rất thuận lợi. Thằng bạn nam chính cũng đã thành công rồi, sau đó đến lượt anh bạn Ấn Độ. Nhiều người tiếp theo cũng đã thành công. Bất ngờ lúc này thanh tra Junho bị sếp trên tra hỏi trách mắng. Sao không dẫn người ra ngoài? Bên trong nam chính vẫn còn phần khó nhất mà thời gian đã kết thúc. Rồi đột nhiên giọt mồ hôi anh rơi xuống. Quả nhiên anh đã tìm được lỗ hổng để hack game. Bà cô kia cũng đã xong rồi, trong khi nam chính vẫn còn vét mắng chưa xong. Chưa bao giờ liếm lắp mà mang lại hy vọng đến thế, khiến cả căn phòng ai lấy đều mút chùn chụt. Quả nhiên cũng có kết quả rồi. Đến giây cuối cùng nam chính cũng qua ải này. Cảm ơn những cô bạn gái đã luyện tập cho anh em. Lúc này một người thua cuộc sắp bị bắn chết. Anh ta vùng lên cướp được khẩu súng rồi bắn hạ một tên địch rồi nhanh chóng khống chế thêm được một kẻ thứ hai. Chúng mặc kệ quay lại bắn trước hết những người chưa xong việc. Anh này bắt thanh niên bịt mặt cởi cái mũ ra, không ngờ thanh niên này lại trẻ như vậy. Ông chú này biết chết nên cũng tự sát luôn và ai bị lộ mặt cũng sẽ bị bắn chết. Tập thứ 3 kết thúc khi ống kính đã được người quen ở đây đưa đi. Đến với tập 4, sau khi thoát khỏi màn tách nhang mỗi mọi người mệt mỏi trở về phòng, người đàn bà cơ hội đã lấy được lòng tên côn đồ, còn bạn nam chính áy náy với Jihun. Mặc dù anh đã nghi ngờ nhưng lại không muốn để bụng và làm như không có chuyện gì. Lúc này ống heo lại được đổ vào 7,9 tỷ won. Tổng cộng đã lên đến 34,8 tỷ và còn lại 108 người chơi. Thức ăn cho bữa trưa hôm nay lại chỉ có một quả trứng gà và một chai soda. Người chơi 101 đang vô cùng bất mãn chửi thề. Thì bà cô lại đi đến mách lẻo rằng họ có thể xếp hàng lần nữa. Kết quả người cuối hàng đã không lãnh được phần ăn. Họ tức giận liền bị hình vuông dùng súng đe dọa. Thấy thế một người phụ nữ đã tố cáo bọn côn đồ kia. Người đàn ông 271 ống yếu trong lúc tức giận đã chạy đến giật chai soda trên tay 101. 101 nhìn chai nước vỡ toang. Hắn đã giở thói giang hồ ra đấm đá anh ta đến chết. Jihun bất bình khiếu nại với biệt đội áo hồng. Nhưng bọn họ chỉ đứng im bất động. Tên đại diện sau màn hình thấy hết những chuyện này nhưng cũng từ chối cho ý kiến. Vì đây vốn dĩ là ý đồ của nhà tổ chức. Trên màn hình cứ thế trừ đi một người, ống heo lại được cộng vào 100 triệu won. Tên côn đồ khóa trí nhận ra chỉ cần hắn giết hết mọi người thì win game là dễ. Bên phía này bạn nam chính cũng nhận ra ý đồ của 101 nên đã nói với đội mình. Tối nay không được ngủ. Jihun biết cô móc túi có thù với gã côn đồ đã tốt bụng mời cô vào đội của mình. Nam chính nói con người với nhau không phải vì đáng tin mà là vì cần tìm một nơi để dựa vào mà thôi. Lúc này bên dưới tầng để hỏa thiêu một nhóm nhân viên đã bí mật lấy nội tạng từ người chơi bị loại bán ra chợ đen, mà bác sĩ giúp bọn hắn mổ xẻ chính là tên mắt kính. Đổi lại hắn được cho biết trước trò chơi. Chúng nói rõ bác sĩ phải tự sống sót qua đêm nay. Sau khi 111 quay lại phòng liền chọn mặt gửi vàng tìm đến nhóm côn đồ xin gia nhập với lý do mình là bác sĩ.
nhưng chỉ đến khi tiết lộ chuyện mình biết trước trò chơi mới được 101 đồng ý. Mà anh cảnh sát trẻ lúc này đeo vào mặt nạ của hình vuông chết trong tập trước đi vào trong các hình tam giác nép sang một bên đến canh trước phòng của người chơi. Đèn vừa tắt tên côn đồ lập tức thủ tiêu cô gái đã tố cáo lúc ban chiều. Trong phòng tối đen như mực khiến mọi người không nhìn thấy gì cả. Tôi cũng vậy nên người đại diện đã cho bật đèn chớp nháy cho nhức mắt người chơi. Nhưng cũng nhờ vậy chúng ta nhìn thấy 101 đã xiết cổ 67. Cô gái dùng hết sức tung một cước vào thằng nhỏ của gã nhưng vừa chạy sang bên này đã bị 101 trận đầu. Lúc này 331 từ phía sau lao đến vì hắn lại tay côn đồ liền, dùng dao đâm chết anh ta. Nhưng khi quay lại xe bóc cũng đã trốn mất. Ji-hun kẹt trên giường vừa lăn xuống được đã bị 413 cầm gậy quất tới tấp. Anh ôm chân hắn nhưng vẫn bị đánh dã man con ngan. May mà Ali bên trên trợ giúp Sang-u. Bên dưới cũng cầm gậy chạy đến đánh 413. Ba người chạy sang giường ông lão 001 thì không thấy ông đâu. Mà mọi người trong phòng càng đánh càng điên cuồng, hoàn toàn mất hết nhân tính. Một cô gái chạy đến cửa cầu cứu nhân viên cũng bị làm lơ mà chết thảm. Xe bóc lúc này chỉ còn biết chạy đến chỗ Ji-hun. Tên côn đồ đuổi theo phía sau anh bèn đẩy ngã hắn. Hai đội bắt đầu lao vào đánh. Ali mang một thanh gỗ lớn đến chắn mọi người, mà ông lão lúc này đang đứng trên cao khóc kêu tất cả dừng lại. Trong phòng điều hành gã đại diện nhị ông ta rồi thông báo kết thúc cho bạo loạn này. Nhóm nhân viên vào trong lục soát lại hết hung khí của người chơi và kiểm tra số người chết. Bỗng dưng hình vuông hỏi Ji-hun có biết người nào tên In-ho không? Anh run rẩy nói người chơi không hề biết tên nhau. Chỉ còn 80 người vượt qua một trận sinh tử. Ji-hun bảo cả đội giới thiệu tên với nhau đến lượt ông cụ vì quá hoảng sợ nên quên cả tên mình. Mà bên phe côn đồ lúc này bác sĩ đang khâu vết thương cho hắn. Nhìn thấy 101 trọng dụng 111 bà cô sợ hãi mình sẽ bị bỏ rơi nên đã hiến thân cho gã hai người. Hẹn nhau mây mưa trong nhà vệ sinh. Đêm đến Junho đợi tắt đèn lại chui vào chăn viết ghi chú. Hàng đêm cậu đều nghe có tiếng ho, lần này cậu đã viết lại dưới dạng mã móp. Khi phát hiện đó là số 29 tức là có người đang gọi cậu. Sáng hôm sau lúc xếp hàng số 28 bên cạnh lại ho không ngừng. Cảnh sát trẻ nhìn lại muốn bế đi cách ly đây mà. Bên này Ji-hun tỉnh dậy phát hiện cụ 001 cả đêm không ngủ thức canh cho mọi người. Anh đã rất cảm động và lúc này loa lại vang lên trò chơi thứ 3 bắt đầu. Lần này sẽ đấu theo đội, mỗi đội gồm 10 người, mọi người có 10 phút để chuẩn bị. Gã côn đồ vì biết trước trò chơi nên đã bảo đàn em chọn những người khỏe nhất. Còn đội Ji-hun đã có người già và phụ nữ nên sau khi thảo luận 218 quyết định họ sẽ tìm thêm 5 nam. Mọi người tản nhau ra đi tìm. Sang-u tìm được một người đàn ông nhưng ông ta lại xin cho vợ mình được vào cùng. Anh lập tức từ chối. Xe bóc nhìn thấy một cô gái trạc tuổi mình ngồi tách biệt một góc nên đã chọn cô ấy. Còn người đàn bà cơ hội kia sau khi biết 101 không chọn mình đã đeo bám và xin, nhưng hắn ta chính là tên rẻ rách ăn xong phủ đi. Sang-u nhìn đội của mình lại ra thêm một người phụ nữ. Sang-thu rất bất mãn. Ji-hun bèn lên tiếng xin cho 240 nhưng cả đội chỉ có 9 người. Lúc này bà cô xin vào cho đủ tay, thời gian chuẩn bị cũng vừa lúc kết thúc. Mọi người di chuyển đến sân chơi, trước mặt có 2 cầu thang rất cao. Trên đó có 2 mặt phẳng lớn hình vuông thông báo cho chữ thứ 3 chính là kéo co. Đội 101 cầm chắc chiến thắng trong tay, trong khi phía Ji-hun còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Hình trong bốc thăm chọn đội trận đầu là đội côn đồ và đội 7. Nhìn khí thế của đội hắn đã khiến đội đối thủ không ngừng run sợ, huống chi đội còn có phụ nữ. Chưa được bao lâu đội 7 đã lần lượt bị kéo rơi xuống. Một lưỡi dao chặt đứt sợi dây, 10 người đó liền ngã xuống từ trên cao tử vong ngay tại chỗ. Nhân viên hình tròn gật đầu ra hiệu, sau đó đặt người đàn ông hấp hối vào hòm dùng máu vẽ lên đó một dấu thập. Đợt 2 là đội của Ji-hun, trong khi đó đội đối thủ gồm 10 tên đàn ông khỏe mạnh. Mọi người như trí bước vào thang máy. Lúc này ông lão nói mình là vua trong trò kéo co này, không chỉ dùng sức mà còn phải động não. Nhân viên đến mang vòng trên dây thừng vào tay mỗi người để họ không thể chạy. Số 1 bày ra chiến thuật, mọi người đứng sau le để người mạnh nhất là Ali đứng cuối. Khi kéo luôn tạo thế nghiêng người về phía sau để hù dọa đối phương. Sau 10 giây đợi họ sơ hở mới bắt đầu dùng hết sức kéo. Quả thật đội Ji-hun đã kéo được một đoạn nhưng rất nhanh bên kia đã khôi phục lợi thế sức mạnh. Đội nam chính ngày càng tiến đến gần lưỡi hái tử thần. Lúc này Sang-u nghĩ ra một cách đếm đến 3, mỗi người đều tiến thêm 3 bước. Không có thời gian để đắn đo, mọi người chỉ đành làm liều ăn nhiều. Lúc này Ji-hun cũng lơ lửng một chân ra ngoài. Cả đội đồng loạt kéo mạnh, bên kia không kịp đứng lên cơ thế là bị kéo rơi xuống. Đội Ji-hun một lần nữa thoát khỏi cảnh ngắm và khỏa thân. Bọn côn đồ không tin nổi vào mắt mình. Đội Ji-hun trở về người đàn bà cơ hội thì cứ chém gió cho đến khi sắp đến giờ tắt đèn. Để chống lại buổi bạo loạn tối nay, đội Ji-hun đã dựng rào chắn chia 2 người một nhóm, 2 người thay phiên nhau gác đêm. 101 sang cả khịa. Nam chính nói hắn nên tự lo cho mình bởi biết đâu những gã hắn ta nghĩ là đồng đội nhân đêm tối xử hắn ta trước tiên, bởi 101 là kẻ mạnh nhất. Những lời này thực sự đã đánh động tên côn đồ bắt đầu nghi ngờ đội của mình. Bảo bọn họ đêm nay ngừng chiến, mà tên bác sĩ đã được đám nhân viên buôn nội tạng gọi đi. Tam giác trách móc Junho vì hôm qua không đến làm lỡ chuyến hàng. May mà 28 đã nói đỡ cho cậu. Một hình tam giác chê 111 chậm tay bảo hắn chỉ cho mình tự làm còn nhanh hơn. Bác sĩ nói dễ thì vào mà tự ngúc. Thế là tam giác lại moi móc chuyện 111 từng phẫu thuật chết bệnh nhân. Hai người bắt đầu vân cổ cãi nhau. Hình tròn nghĩ chắc tao phí đầu hai người quá, làm ăn không lo cãi cái gì. Trong phòng lúc này tên côn đồ không dám ngủ, mà bên phía Ji-hun đang gác đêm lại bị ám ảnh về cái chết của đồng nghiệp nam.
May nhờ ông lão gọi anh dậy, hai người tâm sự một lúc. Ông lại bất chợt lên cơn sốt, đồng thời trong phòng mổ lũ nhân viên lại tám chuyện của người sống có một quả thật. Hôm nọ Junho nhịn không được hỏi kết cục người đó như thế nào, liền bị cả đám nghi ngờ. Vì 29 là người đã dọn xác. Nhìn cả đám lại cãi cọ, tên bác sĩ nổi điên hét lên. Như vậy cậu cảnh sát lại được bỏ qua. Sau đó họ đưa hàng cho 28-29 mang đến bến tàu. Xong việc 111 hỏi trò chơi kế tiếp là gì, không ngờ tên tam giác nói chưa biết. Gã ta tức giận cầm lấy dao mổ túm một tên để uy hiếp hắn. Vừa bảo tên còn lại lên trên dò hỏi, sau đó lừa đẩy bác sĩ ra, nhưng còn chưa kịp, cầm súng đã bị hắn giết chết. 111 xô ngã tên còn lại rồi chạy trốn đến sân chơi kẹo đường. Tam giác theo đuổi thuyết phục bác sĩ. Ngay khi sắp thủ tiêu, gã thủ lĩnh đã xuất hiện bắn chết hắn. Bọn chúng muốn làm gì mấy cái xác nhưng không được làm ảnh hưởng tính công bằng của trò chơi. 111 sau đó cũng về chầu ông bà. Bên này Junho đã bị 28 phát hiện là người giả mạo, nhưng cậu nhanh tay chĩa súng vào hắn lật ngược tình thế. Junho nói người có một quả thận mà họ giết chính là anh trai mình, vì quả còn lại đang ở trong người cậu. Lúc này 28 bảo người chúng giết là phụ nữ, nếu anh không tin có thể đến phòng thủ lĩnh để kiểm tra danh sách người chơi. Junho bắn chết hắn, sau đó lén lút bí mật vào phòng thủ lĩnh. Tại đây cậu tìm được danh sách những người chiến thắng, trong đó có tên anh trai mình. Nửa đêm đèn được bật lên, nhân viên xách súng xông vào bắt mọi người ra xếp hàng. Ông lão cứ nằm mãi không chịu đi thì ra ông đã tè dầm nên rất xấu hổ. Ji-hun lấy áo khoác của mình cột vào cho ông ấy. Mọi người cứ thế được thông báo tham gia trò chơi thứ tư. Trên đường đi tất cả kinh hoàng nhìn thấy những cái xác bị treo trên trần nhà, trong đó có cả tên bác sĩ. Trò chơi lần này hai người một đội bà cô khắp nơi xin mọi người ghép đôi với mình. Ji-hun thì muốn cùng Sang U nhưng 218 lại nhanh chóng chọn Ali. Nam chính nhìn ông lão ngồi co ro trong góc đã quyết định chọn ông. Xe bóc thì ghép cặp cùng 240. Cuối cùng chỉ còn mỗi 212 lẻ loi bị nhân viên cường chế lôi đi. Nhân viên đến giật từng cặp đến vị trí, mỗi người được trao một chiếc túi chứa 10 viên bi. Hai người mừng rỡ nghĩ đây chính là trò bắn bi, họ đều rất giỏi trong trò này. Không ngờ cũng là bắn bi nhưng là đấu cùng đồng đội, ai giành được 10 viên của đối phương thì thắng. Thời gian là 30 phút, nhóm Sang U chọn cách cực bi chẵn lẻ. Tên con đầu vừa vào đã thua, cay cú chửi thề, mở ở bên Ji-hun còn chưa bắt đầu với ông cụ lại lên cơn lẫn đi vòng vòng không chịu chơi. 240 lại dành thời gian để trò chuyện xe bóc, dù gì cũng chết một người nên không sợ bị tiết lộ bí mật. Bên này 218 chỉ còn một viên bi, ngã sợ đến phát khùng đổ cho Ali chơi, ăn gian túng áo hét vào mặt anh. Cho đến khi nhân viên chĩa súng vào đầu Sang U hết cách quỳ xuống kể lể xin Ali giúp mình một lần. Anh rất sợ nhưng vẫn đồng ý. 218 nói chỉ cần trong hai người đều còn bi cuối cùng sẽ được góp thi đấu với đội khác. Sau đó bảo Ali đi xem tình hình của các đội, lấy cớ xem lại túi bi mà anh giữ cho chắc, sau đó đã lén tráo đổi hai túi. Mà Ji-hun dụ dỗ dọa nạt mãi ông cụ mới chịu chơi cùng anh. Nhưng rất nhanh nam chính đã thua sập mặt, lở hết 9 viên. May mà đến viên cuối cùng ông lão lại lãng tai, Ji-hun chơi ăn gian giành được một viên. Lát sau ông cụ bị anh gỡ lại gần hết, chỉ còn 3 viên, ông ta đã đem cược hết. Nam chính đau lòng nhưng vẫn phải vì mình mà đoán đúng. Ji-hun cứ tưởng mình thắng rồi buồn bã đứng lên, ai ngờ ông lão vẫn giấu lại một viên trong túi. Sau đó lại phát bệnh không chịu chơi tiếp với anh. Tên côn đồ lúc này còn lại 5 viên đã yêu cầu đổi cách chơi. Mỗi người một lượt, ai ném vào lỗ sẽ được toàn bộ số bi trên mặt đất. Tên kia cầm viên cuối cùng cứ nghĩ mình sẽ ăn tất nhưng không ngờ hắn lại vô tình ném bi lăn trúng viên của 101. Thế là gã côn đồ ngồi mắt ăn bát vàng. Phía hai cô gái hoàn cảnh của 240 cũng rất đáng thương, hai mẹ con cô đều bị bố mình bạo hành. Ông ta còn giết chết bà ấy, sau đó 240 vì phản kháng mà giết ông ta. Vừa ra tù thì được đưa danh thiếp trò chơi, vì không có nơi nào để đi cũng không có ai để lo lắng nên 240 đã nhường cơ hội sống cho xe bóc. 67 lạnh lùng đến lúc này đã không ném được mà bật khóc. Trước khi chết 240 còn cảm ơn xe bóc đã chơi cùng mình. Ali sau khi đi kiểm tra một vòng quay lại không nhìn thấy Sang U đâu. Khi anh đổ túi bi của mình ra mới biết bên trong chỉ toàn là đá và lập tức bị bắn chết. Bên này Ji-hun đuổi theo ông lão vào nhà, cuối cùng ông ấy bảo cả hai sẽ chơi ván cuối nhưng anh phải cược hết bi của mình. Nam chính tức giận gào lên chơi với ông ai chơi lại, nhưng ông lão bảo anh cũng lừa ông ấy mà. Nhưng sau đó số 1 đã cho anh viên bi cuối cùng của mình. Cảm ơn Ji-hun vì thời gian qua đã đối tốt với ông. Anh bật khóc như một đứa trẻ ôm lấy ông ấy. Sau đó thẫn thờ mang số bi bước ra khỏi nhà. Ông lão còn nói rằng mình đã nhớ ra tên rồi. Cuối cùng sau lưng anh là tiếng súng vang lên. Tập 7 bắt đầu với việc dọn xác những người thiệt mạng ở vòng 4 và kẻ bí ẩn được thông báo rằng các VIP sắp đến rồi. Kỳ lạ thay, bà cô không có gặp lại vẫn được sống, thì ra đây là quy tắc của trò chơi. Trẻ con ngày xưa số người còn sống sau vòng này chỉ còn 17. Phía tên áo đen cũng phát hiện ra thanh tra đang ở trong phòng, bởi hắn luôn có thói quen đặt ngược ống điện thoại. Đúng lúc phát hiện ra thanh tra trong phòng, tài liệu cấp dưới lại báo phát hiện ra thi thể khả nghi nên anh chàng mới may mắn thoát chết. Sau vòng 4 ai cũng buồn bã nhưng còn chưa khổ bằng ông chú đã mất vợ này. Phía thủ lĩnh áo đen kiểm tra thi thể tìm thấy giấy tờ của thanh tra, cứ nghĩ rằng tên cảnh sát đã chết nên cho phép các VIP đến tham quan. Thì ra các VIP muốn tận mắt chứng kiến trò chơi chứ không muốn xem qua màn hình TV nữa. Các tỷ phú thừa tiền này thông qua việc đặt cược vào trò chơi lấy tính mạng con người khốn khổ kia làm giải trí. Thanh tra Junho khống chế một bồi bàn rồi thay hắn làm nhân viên điện thoại. Người chồng quá ân hận nên đã thắt cổ tự tử, số người chơi cũng chỉ còn lại 16 mà thôi. Trò chơi vòng 5 lập tức được tiến hành. Phía một căn phòng khác là rất nhiều tỷ phú đang ngồi chờ đợi thủ lĩnh cũng tiết lộ trò chơi tiếp theo. Mỗi người phải chọn lấy một số áo, phía trước các tỷ phú cũng bắt đầu đặt cược, còn thanh tra Junho đã quay lại ghi hết rồi. Mấy người nhanh chân lên chọn hết số áo ở giữa. Bản năng động vật khiến con người ta chọn theo bầy đàn.
Giờ thì còn chọn đầu hoặc là chọn cuối, chưa biết luật chơi là gì khiến việc này trở nên hết sức căng thẳng. Nam chính Vân Vân cũng bị người ta chọn hết rồi, chỉ còn mỗi số 1 và số 16. Một người chọn mất số áo đầu tiên, vậy nam chính là người cuối cùng. Mức đèn mờ ra khiến các tỷ phú trở thành khán giả trực tiếp trò chơi. Vòng 5 sẽ là đi qua cầu kính, nhưng trong các tấm kính sẽ ngẫu nhiên là kính cường lực hoặc kính thường. Người chơi phải đoán được kính cường lực để vượt qua 18 bậc này để thành công. Và số áo cũng chính là số thứ tự qua cầu, vậy thì số 1 khác méo gì tự sát mà thời gian chỉ giới hạn trong 16 phút. Kính ở xa nên bắt buộc phải nhảy, mà nhảy sai bước thì mất mạng luôn. Bước đầu tiên may mắn mỉm cười, sang bước thứ 2 thì thần chết há mồm đã đón, và số tiếp theo cũng nhanh chóng ra đi phía trước, còn tới 15 lần nhảy mà mỗi bước chân giống như một lần đặt cược, tỷ lệ sẽ là 2 mũ 15, tương đương 1 phần đúng trong hơn 32.000 lựa chọn, còn khó hơn xổ số ngàn lần. Biết chết nên thanh niên này chạy thật nhanh, thật may mắn khi đi được tận 5 bậc. Những người chơi phía sau sẽ phải nhớ tên là ô nào mà ông chú số 4 căng thẳng quá lại chẳng nhớ được. Những người phía sau lại cũng nhớ lung tung. Ông chú này nghe theo bà già nhảy sang bên trái, quả nhiên Tào Tháo nói ngàn năm thế rồi. Bà cụ này cũng nhanh chóng phải ra đi phía bên trong. Thằng tỷ phú biến thái cứ muốn gạ kèo thanh tra, cứ đòi thanh tra Junho phải bỏ mặt nạ. Bên ngoài mọi người cũng đi được khá xa. Nam chính ở cuối thuận lợi về tỷ lệ sống nhưng cũng lại bất lợi về mặt thời gian. Nếu người chơi trước chần chừ không bước hết thời gian sẽ thua cuộc tất cả luôn. Người số 6 sợ hãi ngồi quỳ xuống không đi, anh số 7 liền nhảy qua số sát, kết quả anh số 7 hy sinh và mở ra được một lựa chọn. Thằng số 8 lại lao lên đẩy ông này xuống làm lót đường luôn, nhưng người phía trước đồng nghĩa mình sẽ là cái áp lực nhất. Chưa từng thấy trò chơi nào nó khốn nạn như cái trò chơi này. Anh số 8 cũng thuận lợi đi thêm một bậc. Nam chính sợ hãi quá, bậc đầu tiên còn chả nhớ gì. May mắn có cô gái này tốt bụng chỉ cho anh, dẫn đầu lại đi được thêm một bước. Hắn nói rằng hẳn thấy màu sắc 2 tấm kính khác nhau nhưng chọn bừa một tấm không may lại chết. Anh đầu bò giờ là người quyết định, phía trước còn 5 lần đặt cược mà thời gian chỉ còn lại 6 phút. Tên khốn này ép người khác phải đi lên, hắn sẽ chỉ đứng im ở đây không bước tiếp, nếu muốn thì tất cả sẽ phải chết chung, đúng là người khốn nạn. Thì trong hoàn cảnh nào cũng nghĩ ra được những cái khốn nạn. Thời gian lúc này mau chóng sắp hết, phía bên trong thằng tỷ phú ép thanh tra phải chiều hắn. Anh nhanh trí kêu hắn về phòng riêng. Vào phòng rồi thanh tra khống chế và ép khai ra tất cả trò chơi này. Bên ngoài người phía sau vì quá sốt ruột đã đẩy hắn lao lên phía trên, hóa ra đó là bàn tay của bà cô độc ác. Đúng là oan gia ngõ hẹp lại gặp nhau trên cầu. Đây có lẽ là hai con người căm hận nhau nhất, nhưng bà cô vẫn kêu tránh ra để cô tiến lên, không ngờ cô vòng tay ôm chặt bụng hắn. Bà cô nói bất ngờ chưa ông già, cho nên anh em con trai đừng ai phụ tình bạn gái nhé. Các tỷ phú trông thấy lại càng phấn khích hơn. Thủ lĩnh áo đen lúc này cũng kêu người đi kiểm tra phòng VIP. Phía bên ngoài chỉ còn 3 bậc 2 phút và 4 người. Ông này là thợ kính đã 30 năm, tự tin có thể phân biệt được hai loại kính, quả nhiên đã đi được một bậc. Ông biết nhưng không nói cho những người đi trước bởi chúng là người luôn muốn giết ông. Phía bên trong thủ lĩnh nộp hồ sơ cũng phát hiện ra thợ kính này. Hắn liền tắt đèn cho thêm phần kịch tính. Giờ chỉ còn đúng một bậc cuối cùng thế mà vẫn phải đánh cược mạng sống. Thời gian cũng chỉ còn 1 phút mà thôi. Nhân viên vào trong đã phát hiện ra tỷ phú bị đánh ngất. Lập tức thủ lĩnh áo đen phải di chuyển ngay. Hắn vào trong nhìn rõ mặt đã trèo xuống gần cầu thang phía dưới. Bên ngoài ông chú nói rằng những gì đó nghe âm thanh thì có thể phân biệt được. May mắn rằng nam chính còn một viên bi, ông chú ném sang vẫn cần một viên nữa mới phân biệt được. Thời gian chỉ còn lại đúng 20 giây, anh bạn sang u xông lên đẩy ông ngã xuống, nhờ vậy cả 3 người vừa kịp về tới bờ. Đúng lúc hết giờ cầu kính cũng được kích nổ, quả nhiên không nhanh cũng chết hết thôi. Phía bên này lính áo đỏ cũng phát hiện thanh tra đi theo đường biển, chúng lập tức phái tàu đuổi theo, hình như chúng có gắn định vị gắn trên đầu lặn. Sau vòng 5 chỉ còn lại 3 người sống sót, còn thanh tra cũng đã lên được bờ. Căn phòng này vài hôm trước còn hơn 400 người mà ngày hôm nay thì còn lại 3 mạng. Ji-hun thấy người em có vẻ độc ác nên hỏi rằng nếu người đó là tôi thì cậu có đẩy không? Chắc không cần trả lời thì ai cũng biết kết quả. Sau vụ nổ vừa rồi cô gái bị một mảnh kính đâm vào bụng tổn thương, nhưng dù gì cũng phải có chiến thắng rời khỏi. Phía thanh tra Junho vừa leo lên khỏi vách đá nhìn xuống đã thấy chúng đã đuổi sát đít rồi. Anh mau chóng gọi điện báo tổ trưởng cứu trợ, nếu không nhanh thì sẽ chết toi. Sau vòng 5, 3 người được thưởng bữa ăn quý tộc nhưng có lẽ họ không còn tâm trí nào mà ăn. Có khi nào đây lại là bữa ăn cuối? Đùa thôi chứ mấy ngày nay còn ăn ngô với trứng đói vãi đái ra rồi lại còn trả chén nhanh hơn người yêu cũ. Trong khi thanh tra đã bị phát hiện, đám lính tốc biến truy tìm hết cỡ, không may phía trước lại là vực thẳm. Hai bên cứ giơ súng khống chế nhau. Tên áo đen biết thừa khu vực này ít sóng, chưa thể gửi bằng chứng đi được. Hắn cực kỳ thông minh, còn tính ra được số đạn của thanh tra chỉ còn 1 viên. Đang căng thẳng mà bên này mấy người đã ăn hết sạch. Chúng để lại cho mỗi người một con dao, không biết là để làm gì nữa, chả lẽ để 3 người giết nhau à? Phía bên ngoài thanh tra đã bắn tên áo đen 1 viên vào vai, nhưng hắn vẫn cứ lầm lũi tiến đến rồi từ từ bỏ chiếc mặt nạ ra. Hóa ra đây chính là người anh trai mà thanh tra vẫn tìm kiếm. Vậy là người thắng cuộc năm trước đã trở thành thủ lĩnh áo đen. Hắn mời cậu em tham gia nhưng bị từ chối, nên cố tình bắn vào vai của cậu em ruột để cậu em ngã xuống biển, nếu sống thì là may. Quay lại với 3 người ngồi lầm lũi trong phòng cầm dao phòng thủ. Nam chính đương nhiên không phải muốn giết người, chỉ là muốn phòng bị cậu em phía đối diện là anh em họ, nhưng tiền nó là mù mắt cậu ta rồi. Đúng thật, cô gái lạ này còn đáng tin hơn cậu ấy. Thấy cô gái không ổn nên anh muốn đến bảo vệ cùng hợp lực, nếu thắng thì chia đôi tiền thưởng. Thằng chủ trò chơi khốn nạn còn nhốt 3 người bên cạnh đóng tiền để lòng tham thúc giục họ lòng tham tàn sát nhau. Cô gái muốn nam chính sẽ lo cho em trai và mẹ của cậu. Nam chính nhìn thấy chú em ngủ gật nên muốn lao tự giết luôn, nhưng cô gái ngăn lại. Vốn dĩ chú không phải là người xấu cơ mà. Lúc này anh mới biết cô gái đã bị thương sắp chết.
Vội chạy ra đập cửa kêu bác sĩ, không ngờ chúng đã mang quan tài vào, hóa ra là thằng em kia đã ra tay sát hại cô gái. Nam chính chẳng nghĩ gì lao đến thắp hương cho cô. Anh muốn giết cậu em trả thù nhưng quân lính đã ngăn lại. Tại sao không chia tiền mà phải sát hại nhau như thế? 800 tỷ thì chia nhau cũng thường sống cả đời rồi mà. Người ta nói lòng tham con người vô đáy, quả không sai. Ở vòng cuối cùng chỉ còn lại hai anh em chiến đấu. Ở vòng này sẽ tung đồng xu để biết ai tấn công và ai phòng thủ. Nam chính may mắn được chọn tấn công, còn thằng em sẽ về phòng thủ. Trò chơi cuối cùng này có tên là trò chơi con mực, rất thịnh hành của trẻ con Hàn Quốc thập niên 90. Người tấn công phải bước vào bên trong hình vẽ mực ống, vượt qua người phòng thủ và đạp lên đầu của mực ống thì sẽ chiến thắng. Còn người phòng thủ thì cần đẩy được người tấn công ra khỏi vạch, và nếu một trong hai người chết đi thì người còn lại sẽ giành chiến thắng lập tức. Trò chơi cũng được bắt đầu. Trong những trò chơi trẻ con thì đây là trò tốn sức và tàn bạo nhất, nhưng người tấn công lại có một bất lợi, đó là chỉ được đi một chân cho tới khi vượt qua cổ của con mực. Nam chính rất khôn, ném cát vào mặt thằng em dễ dàng vượt qua được cổ của con mực. Giờ đã có thể đi bằng hai chân. Đúng lúc này trời cũng đổ cơn mưa, như thương thay cho thân phận hai người tri kỷ đã một thuở thơ ấu lớn lên mà giờ phải sinh tử với nhau. Nam chính nhanh chóng giành được lợi thế, đã bay được con dao của cậu em đi. Tiếc rằng anh vẫn mau chóng bị rơi dao mất. Cuộc đấu sống chết cứ thế diễn ra để cho mấy ông tỷ phú thế trên thưởng thức. Một lát sau nam chính đã bị xiết cổ rồi, may mắn lắm mới thoát được ra. Chỉ tiếc rằng cậu em đã cầm được con dao đâm người anh 2 nhát. Chẳng lẽ người anh sẽ kết thúc sinh mạng ở đây sao? Đúng nhất kết liễu, nam chính giơ tay ra kẹp được con dao lại rồi cắm thẳng vào chân thằng em. Người anh căm hận vì tiền mà cậu em đã giết quá nhiều người, nhưng anh vẫn không thể nào ra tay được. Anh bỏ mặc cậu em lầm lũi tiến lên để cậu em cho tên lính kết liễu. Nhưng trước cửa thiên đường anh bỗng dừng lại, anh nói rằng tôi không chơi nữa. Luật chơi nói rằng nếu hai người đồng ý từ bỏ thì trò chơi có thể dừng lại mà. Nếu người em đồng ý thì vẫn có thể giữ được mạng người anh đã từ bỏ 800 tỷ để cứu lấy người em họ. Mặc dù cậu ấy đã mấy lần hãm hại chết anh, thật sự là một tình thương cao cả. Cậu em thấy mình không xứng đáng như vậy nên cắt cổ từ từ ra đi. Anh hãy về lo cho mẹ và vợ con em là được. Thực sự tôi đã khóc khi nhìn thấy cảnh này. Tên thủ lĩnh nói rằng các anh chỉ là những con ngựa đua, đừng quan tâm đến những người tạo ra trò chơi đó. Nói xong rồi nam chính lại bị xịt thuốc mê và ném xuống giữa con đường đông đúc, trên mùng còn ngậm một thẻ ATM. Anh lập tức mang đến cây để rút số tiền, quả nhiên là 46 tỷ won. Người đầu tiên anh gặp là người dì mẹ của thằng em vừa chết. Tiếc rằng cái cổ nghẹn đắng lại không thể nói được gì. Anh nhanh chóng về nhà gặp mẹ nhưng mẹ anh cũng đã mất rồi. Lúc nghèo khó mẹ một tay nuôi con khôn lớn, đến lúc con giàu rồi thì mẹ lại bỏ con đi. Con xin lỗi mẹ. Một năm sau nam chính đã già đi như trông thấy. Đích thân giám đốc ngân hàng đến gợi mở số tiết kiệm cho anh, nhưng nam chính chỉ hỏi xin ông chú 10.000 rồi mua chai rượu ra ngồi bờ sông uống. Một bà cụ bán hàng rong đến mời mua hoa, không ngờ rằng bên trong lại là một tấm thiệp của tổ chức. Trên thiệp còn ghi địa chỉ rõ ràng. Nam chính theo địa chỉ đích thân đến địa điểm. Đến tận nơi anh gặp lại cụ gà ung thư hôm trước. Vậy có nghĩa ông này chính là trùng cuối hay sao? Tại sao ông lại bày ra trò đó? Ông cụ không trả lời mà chỉ ra một người vô gia cư bên dưới. Nếu không ai giúp hắn thì sẽ chết cóng thôi. Ông cực rằng tới 12 giờ đêm mà không ai tới giúp hắn thì ông sẽ thắng, còn nếu có người giúp đỡ hắn thì ông sẽ thua. Nếu ông già thua thì ông ta chấp nhận nam chính giết, còn ông thắng thì nam chính phải nghe lời ông ta. Nam chính hỏi tại sao ông già này lại nhiều tiền như vậy, thì ra ông ta tạo ra các phần mềm cho vay lãi cao rồi thuê nhiều người gọi điện và đi đòi nợ. Chỉ còn 5 phút nhưng vẫn không ai giúp đỡ anh chàng sắp chết lạnh. Ông già nói rằng khi ông và các tỷ phú quá nhiều tiền, ăn gì mua sắm gì cũng không làm cho họ vui nữa. Mọi thứ đều có thể sở hữu nên họ bắt đầu chán đời. Nên ông và đám tỷ phú và tìm ra một thứ khiến họ thấy thú vị. Kết quả là trò chơi sinh tồn ác liệt kê ra đời. Vì sắp chết nên ông nghĩ ra mấy trò trẻ con để nhớ lại ký ức vui vẻ. Đúng lúc chuông đồng hồ báo 12 giờ, chàng thanh niên cũng được giúp đỡ, còn ông già cũng tạm biệt cuộc sống, nhường lại hết cơ ngơi cho kẻ bí ẩn đứng phía sau. Còn nam chính cũng đã yêu đời trở lại, giúp đỡ cậu bé em trai của cô gái và người mẹ thằng em. Đây là tổng số tiền cháu nợ con trai gì. Nam chính bước ra bến tàu không ngờ lại nhìn thấy cảnh người đàn ông đẹp trai nhất thế giới đang gạ kèo người khác. Tiếc rằng tới nơi thì hắn đã lên tàu đi rồi. Anh quyết định sẽ đi tìm tụi này bằng được để bắt chúng phải trả giá. Season 1 tới đây là kết thúc. Mong nhà phát hành ra Season 2 để mình review cho khán giả xem. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.